với kênh Góc Bếp Nhỏ. Hôm nay thì mình xin chia sẻ đến các bạn cách làm món chân gà ngâm xả tắc. Một món nhậu cũng như là một món ăn chơi được không chỉ những ông chồng mà được các chị em phụ nữ rất là yêu thích. Để làm được món chân gà ngâm xả tắc thì mình đã chuẩn bị sẵn ở đây 1 kg chân gà, 10 trái quất hay còn gọi là tắc, 6 củ sả, 5 quả ớt, 1 củ tỏi, 1 nhánh gừng, 200 ml nước mắm, 200 g đường và 5 thìa canh giấm. Các bạn chuẩn bị thêm cho mình 1 lít nước lọc nữa nhé. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào làm. Trước tiên thì mình sẽ cùng với các bạn làm phần nước mắm chua ngọt. Mình sẽ cho vào trong nồi 1 lít nước. Và mình sẽ cho hết phần mắm, giấm và đường mình đã chuẩn bị sẵn vào. 200 ml nước mắm, 200 g đường và 5 thìa canh giấm. Các bạn có thể điều chỉnh lượng chua mặn ngọt tùy theo khẩu vị nhé. Và bây giờ mình sẽ mang nồi nước mắm này đi đun sôi. Trong khi đợi nước mắm sôi thì mình sẽ cùng với các bạn chuẩn bị phần chân gà. Mình sẽ làm chín chân gà nhé. Chân gà sau khi mua về thì các bạn làm sạch lại với giấm và muối. Chân gà đây mình đã làm sạch. Bây giờ mình sẽ cắt bỏ đi cái phần móng này. Mình sẽ cắt bỏ đi phần móng. Sau đấy mình sẽ chặt đôi phần chân gà này ra nhé. Và đây là phần chân gà của mình sau khi đã chặt xong. Các bạn có thể thấy mình đã chặt chân gà ra làm đôi, bỏ móng đi và mình đã khứa cái phần chân gà này ra làm đôi này, để khi mà mình ngâm với nước mắm chua ngọt ấy thì nó sẽ được ngấm và khi mình ăn thì nó cũng dễ dàng hơn. Lưu ý cho mình đối với chân gà thì khi làm sạch các bạn cho thêm một chút rượu vào, các bạn bóp thì nó sẽ hết mùi hôi của chân gà nhé. Khi nồi nước mắm đã sôi thì các bạn sẽ nếm thử xem một cái độ vị chua mặn ngọt của nó đã vừa phải chưa nhé, vừa miệng của các bạn chưa. Mình sẽ nếm thử một chút. Với mình thì như thế này là vừa rồi, còn tùy theo khẩu vị của các bạn mà các bạn có thể nêm. Bây giờ mình sẽ tắt bếp và để cho phần nước mắm nguội hoàn toàn. Mình sẽ chuẩn bị nước để luộc gà. Gừng các bạn gọt vỏ, sau đấy các bạn thái mỏng ra. Sả thì mình sẽ để riêng cái phần củ, để lát mình thái và mình ngâm với chân gà. Còn phần lá này thì mình sẽ cắt khúc ra. Để bây giờ mình luộc chân gà. Mình sẽ cho chân gà vào trong một cái nồi. Sẽ cho phần sả mình thái khúc này, phần gừng thái lát vào trong nồi. Mình sẽ cho thêm một chút xíu muối và cho nước vào. Xăm sắp với lại cái phần chân gà. Bây giờ thì mình sẽ mang chân gà đi luộc chín. Mình sẽ luộc chân gà trong khoảng thời gian từ 15 đến 20 phút. Khi chân gà vừa chín tới là được. Tiếp đến thì mình sẽ chuẩn bị các cái nguyên liệu còn lại. Tỏi các bạn bóc vỏ, sau đấy các bạn thái lát mỏng. Sả các bạn rửa sạch, sau đấy các bạn cùng thái mỏng ra. Ớt thì mình cũng sẽ thái lát. Tắc thì mình sẽ thái ra thành các cái miếng mỏng. Nếu mà quả tắc của các bạn nhỏ thì có thể cắt đôi ra cũng được nhé. Và mình đã chuẩn bị xong các nguyên liệu rồi. Chân gà sau khi luộc được 15 phút thì chân gà đã chín rồi. Mình đã chuẩn bị sẵn ở đây một âu nước đá thật là lạnh. Các bạn cho thật nhiều đá vào nhé. Bây giờ mình sẽ vớt chân gà cho vào âu nước đá. Các bạn lưu ý cho mình là chân gà luộc vừa chín đến thôi nhé. Không nên luộc quá lâu thì chân gà sẽ bị mềm, đến khi mình ngâm nó sẽ không ngon. Mình ngâm chân gà vào trong âu nước đá để cho chân gà nhanh nguội, và khi mình ăn thì phần chân gà sẽ giòn hơn.
mình sẽ ngâm chân gà trong ô nước đá cho đến khi chân gà nguội hoàn toàn. Chân gà sau khi ngâm với nước đá cho nguội thì các bạn vớt ra rổ và để cho chân gà thật là ráo nước nhé. Các bạn chuẩn bị cho mình một cái âu hoặc một cái tô thật là sạch để mình đựng chân gà. Mình sẽ xếp xuống phía dưới âu một lớp sả, quất, tỏi và ớt. Sau đó mình sẽ xếp một lớp chân gà xuống phía dưới. Nếu mà các bạn làm ăn liền thì các bạn có thể sử dụng thêm lá chanh, các bạn thái sợi ra nhé. Lá chanh nếu mà các bạn làm chân gà nhiều, các bạn mà để lâu mà cho lá chanh vào thì chân gà của mình khi ăn thì nó sẽ bị đắng đấy. Cứ xếp một lớp chân gà thì các bạn lại cho một lớp sả này, tỏi, ớt và quất vào. Sau khi đã cho hết chân gà này, sả, tóc, ớt, tỏi vào trong hũ này rồi thì bây giờ mình sẽ cho nước mắm vào. Các bạn lưu ý cho mình là nước mắm các bạn phải để thật nguội nhé. Nếu mà nước mắm các bạn để chưa nguội hoàn toàn khi các bạn sử dụng thì khi mình ngâm chân gà của mình ăn sẽ bị đắng. Mình sẽ cho nước mắm vào ngập chân gà. Món chân gà ngâm xả tắc này thì các bạn cho vào trong ngăn mát tủ lạnh để qua đêm là đã có thể thưởng thức được rồi nhé. Bây giờ mình sẽ đóng nắp lại và cho cái hũ chân gà ngâm xả tắc này vào trong ngăn mát tủ lạnh. Đến mai thì mình sẽ lấy ra để các bạn cùng xem nhé. Và đây là hộp chân gà ngâm xả tắc mình đã ngâm được một ngày. Mình làm từ tối hôm qua đến hôm nay đi làm về, tối mình mới có thời gian quay. Và rất là thơm các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ gắp ra đĩa nhé. Wow, gắp ra dậy mùi sả, mùi tỏi. Và đây là đĩa chân gà ngâm xả tắc của mình. Trông rất là hấp dẫn. Chân gà ngâm xả tắc khi ăn thì mình sẽ chấm cùng với muối tiêu. Mình đã chuẩn bị ở đây một đĩa muối tiêu này. Mình sẽ vắt quất vào. Mình sẽ ăn thử nhé. Và phần chân gà rất là giòn các bạn ạ. Ăn thì nó có độ chua mặn ngọt vừa phải. Nếu mà bạn nào muốn ăn đậm đà hơn thì các bạn có thể tăng tỷ lệ mắm lên nhé. Chân gà này thì mình chấm với muối rồi nên mình chỉ làm cho nó có cái độ mặn vừa phải như thế này thôi. Vì là một món ăn chơi ăn nhậu nên là các bạn cũng không nên làm mặn quá nhé. Rất là ngon các bạn ạ, rất là ngon, thơm. Thơm cái vị của sả, quất, của tỏi. Rất là ngon. Món chân gà ngâm xả tắc này các bạn để trong ngăn mát tủ lạnh thì các bạn có thể sử dụng được 5 đến 7 ngày nhé. Vậy là mình đã cùng với các bạn hoàn thành xong món chân gà ngâm xả tắc rồi đấy. Hy vọng rằng với những chia sẻ của mình hôm nay thì các bạn có thể làm được món chân gà ngâm xả tắc thơm ngon, giòn, hấp dẫn để cùng thưởng thức với gia đình người thân nhé. Chúc các bạn thành công và ngon miệng với công thức làm món chân gà ngâm xả tắc này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video hữu ích, các bạn đừng quên nhấn like, chia sẻ video, đồng thời đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Giờ thì chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo của kênh.